chào Rodon. Hãy xem tớ vừa tìm thấy những gì này. Đó là một hành tinh khủng long xa xôi. Wow, thật tuyệt. Mình yêu khủng long quá đi. Có rất nhiều loài khủng long sống trong các thời kỳ khác nhau. Chúng chỉ tồn tại trong sách vở, nhưng bây giờ chúng ta có thể trực tiếp nhìn thấy chúng. Thật tuyệt. Hãy cùng tìm hiểu về những loài khủng long này và trở thành những chuyên gia về khủng long nhé. Được rồi. Đội trưởng Khi Khi. Miu Miu ơi. Hành. Rudolph. Momo. Lên đường thôi. Wow, đây hẳn là khủng long báo chúa. Nhìn kìa, nó có vẻ càng đau lắm. Hãy xem chúng ta có thể giúp được gì không. Đội cứu hộ gấu trúc nhỏ, hãy khởi hành ngay. Ôi không, răng của tôi. Chú khủng long bảo chúa ơi, có chuyện gì thế? Làm ơn giúp tôi với, răng của tôi đau quá. Chú khủng long bảo chúa à, hãy cùng kiểm tra răng của chú nào. Đồng hồ phép thuật kích hoạt thiết bị khám. Kết quả cho thấy chú khủng long bảo chúa đang yếu và đã không ăn gì suốt một thời gian dài. Khi trục răng, chúng tôi đã tìm thấy một chiếc răng bị sâu và cần phải nhổ càng sớm càng tốt. Chú khủng bảo chúa ơi, hãy há miệng ra nào. Tuyệt vời, tất cả sâu răng đã bị loại bỏ rồi. Tiếp theo, hãy nhổ răng sâu nào. Đầu tiên, hãy buộc một sợi dây vào chiếc răng sâu. Wow, răng của khủng long bảo chúa to quá. Cảm ơn, ta cảm thấy khỏe lên nhiều rồi. Chú vẫn còn yếu và cần ăn thịt để nạp lại năng lượng. Mình sẽ tiêm một ít đồ ăn cho chú khủng long bảo chúa. Đồng hồ phép thuật kích hoạt thiết bị biến hình. Đội trưởng Khi Khi siêu biến hình. Lực cắn của khủng thiệt được giấu sau những chướng ngại vật này. Nghiêng nát những chướng ngại vật để lấy thịt nhé. Ôi không, khủng long Raptor đang tìm đồ ăn này. Tuyệt vời, hãy mang thịt đến cho chú khủng long bảo chúa nào. Chú khủng long bảo chúa ơi, đây là thịt của chú. Chú hãy ăn đi. Chú khủng long bảo chúa thích ăn thịt, đó là một nguồn cung cấp năng lượng rất tốt.
Cảm ơn những anh hùng nhỏ, các cháu đã giúp ta một việc lớn. Mình đã xây dựng một thiên đường khủng long. Khi nào rảnh thì bạn đến chơi cùng chúng mình nhé. Tuyệt đi nào. Được cứu hộ gấu trúc nhỏ.